xe các bạn. Tại vì cái máy này các bạn cho mình phục hồi lại á, mình không có thay thế gì cái dụng cụ mới vô á, chạy nó rất là yếu các bạn, chỉ là để chạy giải trí vòng vòng vui thôi nha. Thì thằng cháu mình nó nhỏ thì nó chạy nhanh hơn, còn mình thì nó hơi yếu nha. Rồi tạm biệt các bạn nha, nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nha.